Honda Indonesia mới đây đã bất ngờ giới thiệu mẫu concept Honda N7X mới. Mẫu xe này sẽ là nền tảng để nhà sản xuất ô tô Nhật Bản phát triển Honda BRV thế hệ mới, đối thủ của Mitsubishi Spander và Suzuki Ertiga. Kế thừa Honda BRV, phiên bản thương mại của Honda N7X concept có thể gọi là BRV thế hệ mới sẽ sở hữu thiết kế mới hiện đại hơn, nội thất 7 chỗ đa dụng hướng đến khách hàng quan tâm MPV 7 chỗ cỡ nhỏ sử dụng trong đô thị. Honda BRV 7 chỗ ngồi chính là mẫu xe đối thủ của Mitsubishi Spander và Suzuki Ertiga tại một số thị trường ở khu vực Đông Nam Á như Thái Lan hay Indonesia. Trước đây đã có nhiều tin đồn Honda BRV sẽ được Honda Việt Nam phân phối, tuy nhiên mãi đến nay Honda bỏ ngỏ kế hoạch phân phối dòng xe BRV. Tuy nhiên, trong tương lai gần, có thể Honda Việt Nam sẽ phân phối BRV thế hệ mới tại thị trường Việt. Trong bối cảnh danh mục sản phẩm của Honda Việt Nam đang thiếu sản phẩm cạnh tranh trong phân khúc MPV 7 chỗ cỡ nhỏ. Được biết, Honda N7X concept là một mẫu concept do Honda Indonesia phát triển, như với tất cả các mẫu concept của Honda, N7X dường như gần như đã sẵn sàng để sản xuất. Xe sở hữu thiết kế khá hiện đại với lưới tản nhiệt lớn mạ chrome nối liền cụm đèn pha LED, tích hợp LED ban ngày. Nhờ các tấm trên thân xe, Honda N7X concept mang phong cách SUV khỏe khoắn. Ngược lại, ở góc nhìn 3/4 từ phía sau, N7X trông giống như một chiếc MPV. Ở phía sau, đèn hậu của N7X tương tự như Honda City mới. Kiểu dáng mang phong cách SUV, nội thất 7 chỗ đa dụng rộng rãi, Honda N7X concept hay BRV thế hệ mới hứa hẹn sẽ mang nhiều điểm hấp dẫn khách hàng tại Đông Nam Á. Hiện tại, Honda Indonesia vẫn chưa tiết lộ động cơ và hệ chuyển động trên Honda N7X concept. Honda BRV hiện tại sử dụng động cơ 4 kỳ lanh dung tích 1.5 lít hút khí tự nhiên cho công suất 117 mã lực kết hợp với hộp số CVT. Trong thời gian sắp tới, BRV thế hệ mới hứa hẹn sẽ lột xác đủ sức cạnh tranh với các đối thủ như Mitsubishi Spander Cross hay Suzuki XL7. Hai mẫu xe MPV 7 chỗ cỡ nhỏ, nhưng mang phong cách SUV, xe cộ. Fingers on my side. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers on my side?